Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với các clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi của Tokyo VM Media Team. Tháng 8 này, CG đã quay trở lại cùng với một sản phẩm mới đến từ Twilight Digivolving Spirit, một hiệp sĩ dũng mãnh với sức mạnh vô song của thế giới kỹ thuật số. Nhân vật này cũng đã mở ra một chương sử mới cho DigiWorld và không ai khác, đó chính là Alphamon. Trước tiên chúng ta hãy xem qua phần hộp. Hộp của Digivolving Spirit Alphamon có kích thước lớn hơn hẳn so với các mẫu Digivolving Spirit trước đây. Bên cạnh đó, chúng ta cũng có thể thấy được sự khác biệt về thiết kế hộp của Alphamon. Đối với các sản phẩm Digivolving Spirit trước, tông màu chính của hộp là màu của thể Mega, còn hộp của Alphamon là sử dụng tông màu tím của Dorumon là chính. Mặt trước vẫn như thường lệ với hình ảnh của Dorumon và Alphamon. Tên sản phẩm cùng với các chi tiết tia sét đều được nhũ vàng óng ánh, trông cực kỳ bắt mắt. Cùng với đó là tựa phim Digital Monster X Evolution. Đây cũng là màn chào sân đầu tiên của Dorumon và Alphamon. Mặt sau vẫn là các thông tin chi tiết về toyline và sản phẩm, cùng với thông tin về sản phẩm tiếp theo chính là Antler Kabuterimon. Trước tiên là cậu bé Dorumon. Dorumon là một Digimon mang trong mình kháng thể X và có hình dáng giống như một chú chồn. Ngoài ra, cái tên Dorumon của cậu thực chất là viết tắt của từ Digital or Unknown Monster, thể hiện sự bí ẩn về thân thế cũng như tại sao cậu ấy lại có được kháng thể X. Ngoại hình của Digivolving Spirit Dorumon được chăm chút rất kỹ lưỡng, với đầu to, đôi mắt long lanh đáng yêu. Trên đầu được khắc một chữ X đại diện cho sự bí ẩn của Dorumon cũng như kháng thể X trong người cậu ấy. Thân hình lùn và mập mạp hơn so với trong phim. Biên độ cử động của Dorumon cũng khá ổn, tay có thể đưa lên đưa xuống, dang ngang một ít. Còn chân có thể cử động linh hoạt hơn, ta có thể đưa chân lên xuống, gập bàn chân. Đôi cánh tí hon này cũng có thể di chuyển một ít. Cũng giống với những sản phẩm Digivolving Spirit trước, phần đầu cũng không xoay được. Ngoài ra, chúng ta còn có thêm một đế đi kèm dùng để đặt Dorumon lên. Vừa rồi là toàn bộ thông tin về Digivolving Spirit Dorumon. Bây giờ, hãy cùng chuyển sang dạng tiêu hóa Alphamon nhé. Trước mặt các bạn chính là Digivolving Spirit Alphamon. Mình sẽ chia sẻ lại một ít thông tin về sự ra đời của Alphamon nhé. Trong cuộc đại thanh trừng của Yazid, một máy chủ bí ẩn điều hành toàn bộ DigiWorld, nhằm tìm ra được chân tướng và sự thật về Dorumon, Dukemon buộc phải hy sinh bản thể để thâm nhập vào cơ sở dữ liệu của DigiWorld. Nhờ vậy, anh mới biết được Dorumon là một đoạn cốt lõi của chương trình X và Alphamon đang ẩn mình trong Dorumon, chờ đợi thời cơ để dập tắt chương trình hiểm ác mà Yazid đang thi hành. Alphamon là một thành viên của Rojanai, hội tập hợp những cá thể mạnh mẽ nhất của DigiWorld từ thời kỳ tối cổ cho đến bây giờ. Tuy được xuất hiện sau cùng, nhưng thực chất Alphamon đã tồn tại từ rất lâu. Alphamon ngự trị ở tầng lớp sâu thẳm nhất, chốn tận cùng của hệ thống cơ sở dữ liệu, nền tảng của thế giới kỹ thuật số, đến mức các Rojanai khác xem sự tồn tại của anh chỉ là truyền thuyết. Quay trở lại với sản phẩm chính hôm nay, ở đây mình còn có thêm một Alphamon phiên bản SSF. Hãy xem thử giữa hai bản có gì khác biệt không nhé. Trước tiên, chúng ta hãy tìm hiểu về phần dễ nhận biết nhất, đó chính là màu sắc. Phiên bản SSF sử dụng màu đen bóng, khiến cho sản phẩm trông ngầu hơn. Trong khi đó, phiên bản Digivolving Spirit lại sử dụng màu đen nhám, tạo ra một sự huyền bí, mờ ảo. Còn về form dáng thì sao? Thoạt nhìn ban đầu, với chiều cao gần như tương đương nhau, chúng ta có thể lầm tưởng rằng cả hai mẫu giống nhau đến 99%. Vậy, chúng ta hãy cùng đi vào một số đặc điểm chi tiết để nhìn xem sự khác biệt là gì nhé. Trước tiên là màu mắt. Chúng ta có thể thấy sản phẩm SSF chỉ có 3 màu, trắng, phần gold, đen. Trong khi đó, Digivolving Spirit có tới 4 màu, trắng, vàng, đỏ, đen. Phần đầu của Digivolving Spirit Alphamon còn lược bỏ bớt hai chi tiết sơn vàng gold hai bên. Đầu của sản phẩm vẫn xoay được như phiên bản SSF. Tiếp theo là phần thân. Hầu hết các chi tiết khác nội giữa hai phiên bản không có gì khác biệt, trừ phần viền bị đứt đoạn ở ngực. Phiên bản SSF sở hữu một vòng eo siêu mẫu, khiến cho phần thân của Alphamon nhìn khá lạ. Trong khi đó, Digivolving Spirit được cân bằng tỷ lệ lại, trông hài hòa và cân đối hơn. Tuy nhiên, phần thân lại không thể xoay được như SSF. Và áo tròn chính là điểm khác biệt lớn nhất giữa hai phiên bản. Vì phải đảm bảo thiết kế làm sao để có thể chuyển đổi giữa hai dạng, nên phần này của Digivolving Spirit không được mỹ miều như SSF. Như các bạn có thể thấy, áo tròn là toàn bộ phần thân của Dorumon xếp lại thành. Riêng phần cánh vẫn có thể xoay được, chỉ có điều hơi vướng víu một chút. Giáp vai của SSF to hơn, đồng thời sử dụng những đường nét cứng, góc cạnh. Còn Digivolving Spirit lại có đường nét bo cong mềm mại. Giáp vai của sản phẩm cũng có thể di chuyển được như SSF, nhưng hơi cứng một tí.
Vòng tay của SHF trông lớn hơn và làm bằng nhựa, còn vòng tay của Digivolving Spirit được làm bằng đai cát. Đối với mình, bàn tay của SHF tuy to nhưng lại làm mất cân đối cánh tay. Digivolving Spirit được làm nhỏ hơn nên nhìn khá hài hòa, thẩm mỹ. Nói về biên độ cử động thì cả hai phiên bản đều 19-110, đều có thể gập tay, xoay tay cực kỳ linh hoạt. Điều đặc biệt ở sản phẩm Digivolving Spirit số 5 này chính là có thêm 2 bàn tay thay thế đi kèm. 4 sản phẩm trước không hề có điều này. Và cuối cùng là phần chân. Giữa hai phiên bản không có gì khác biệt nhiều, chỉ khác nhau ở phần ống quần. Ống quần của SHF được làm to hơn. Biên độ cử động giữa hai phiên bản không chênh lệch nhau quá nhiều, vẫn có thể dang chân, gập gối và xoay bàn chân. Tuy nhiên, ở Digivolving Spirit có phần khó khăn hơn một chút. Bản thân mình thấy sản phẩm Digivolving Spirit Alphamon lần này rất tuyệt vời. Ngoại hình cân đối, chi tiết sơn, khắc chỉnh chu, tỉ mỉ. Không những thế, sản phẩm còn có biên độ cử động không hề kém cạnh gì so với phiên bản SHF cả. Một điều thú vị nho nhỏ đó là chúng ta có thể mượn thanh ôm Ryuken của SHF cho Digivolving Spirit Alphamon cầm, làm tăng thêm độ ngầu cho sản phẩm rất nhiều. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong về sản phẩm lần này. Hãy cùng điểm lại những điểm mạnh, yếu của sản phẩm lần này nhé. Trước tiên là Doraemon. Digivolving Spirit Doraemon với thiết kế nhỏ con hơn phiên bản gốc trong phim giúp gia tăng độ dẻo xương của sản phẩm, vượt trội hơn các mẫu trước. Biên độ cử động cực kỳ linh hoạt, chỉ thua mỗi Agumon mà thôi. Vì cơ chế lắp ráp nên Doraemon có khá nhiều đường cắt. Ngoài ra, nếu các bạn không đặt Doraemon lên đế sẽ làm trầy một số chi tiết bên trong. Tiếp đến là Alphamon. Có thể nói rằng Alphamon là mẫu có cách ráp cầu kỳ, phức tạp nhất cho đến nay của toy line Digivolving Spirit. Một số chi tiết sẽ dễ bị trầy sơn nếu các bạn lắp ráp không cẩn thận, như đầu gối hoặc giáp vai. Một điểm trừ khác chính là áo tròn của Alphamon. Bởi vì đặc trưng của Alphamon trong đời thực là chiếc áo tròn uy nghi, tạo nên vẻ uy nghiêm bất khả xâm phạm của Alphamon. Khá đáng tiếc, Digivolving Spirit không mô tả lại được đặc điểm này. Thế nhưng, Digivolving Spirit Alphamon chính là bản hòa ca tuyệt vời giữa biên độ cử động của SHF và khả năng tiến hóa chuyển dạng đặc trưng của toy line Digivolving Spirit, giúp cho Alphamon nổi bật hơn hẳn so với các mẫu trước. Ngoài ra, bàn tay đi kèm cũng là một điểm cộng rất lớn cho sản phẩm lần này. Chúng ta có thể dễ dàng thông cảm và bỏ qua một số điểm trừ của sản phẩm bởi vì các nhà thiết kế đã phải vặn hết chất xám để có thể thiết kế nên một sản phẩm tuyệt hảo như Alphamon lần này. Mình tin rằng với những thế mạnh cả về ngoại hình là khả năng action của Digivolving Spirit Alphamon rất xứng đáng giúp cho sản phẩm có một vị trí trong bộ sưu tập của các fan Digimon trung thành. Và đó là tất cả những gì nhóm muốn giới thiệu với các bạn ở sản phẩm Digivolving Spirit Alphamon lần này. Đừng ngần ngại chia sẻ ý kiến của mình trong phần comment bên dưới nhé. Kỳ tới nhóm sẽ trở lại với chú bọ đỏ rực Aller Kabuterimon. Hãy cùng chờ đón xem nha. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.